chào các khách hàng thân yêu. Em quay sát lá chắc các bác lại nhận ra rồi đúng không ạ? Em là cái đứa mà hay quay suốt ngày lặp đi lặp lại cái hình thức quay sát vào lá cho khách hàng nhận cây. Sau đó rồi mới quay về cây. Hôm nay em lại giới thiệu với các bác về cái cây mít Malai ruột đỏ. Mít Malai ruột đỏ, cây dòng cây choi choi, cây nhỡ cao từ 1m2, 1m3 các bác nhé. Những cái lô như thế này trong vườn thì em không có, đa phần nó không có nhiều lắm. Nhưng mà hết hàng thì em hết hàng đi thì lại có hàng về. Lúc nào vẫn cứ có, không cũng phải dao động vài trăm cây để đủ để bán cho khách hàng. Nên là các bác cứ yên tâm về lượng cây ở bên em. Không phải thấy em nói nó hết mà nó đã là hết. Bên em đã chuyên về cây bán quanh năm ngày tháng, nên là không bao giờ có chuyện hết cây trong vườn bán cho khách được các bác nhé. Đấy, lá mít ruột đỏ sơ đỏ đây các bác ơi. Nhận diện ở mặt sau dễ hơn. Các bác cứ bảo là cái mít ruột đỏ này là cái tàu lá, nó có cái tàu lá nó là lá đối nhau. Thực ra thì em cũng chia sẻ thật với các bác là đừng nhìn vào cái đằng sau đối nhau và không đối nhau, vì nếu mà nhìn nhận về đối nhau như thế là các bác sẽ bị mua nhầm giống. Em vừa thò tay em vặt cái lá mít siêu sớm này, nó cũng đối nhau này các bác này, nó cũng có đối nhau đây này. Và cái mít ruột đỏ đây này, nó cũng có đối nhau và không đối nhau đây này. Cho nên chúng ta đừng dựa trên cơ sở là lá đối hay không lá đối, mà là hai cái lá mít này nó khác nhau là ở chỗ như thế này. Một cái lá nó rất là dày, một cái lá nó rất là mỏng. Đó, em dơ các bác còn nhận ra đúng không ạ? Đây, cái lá mít dày đây này, cái lá mít mỏng này. Nhiều bác cứ bảo là tôi xem cái lá đằng sau nó đối nhau tôi nhận ra ngay. Em dơ như này các bác có mà nhận ra đúng không ạ? Không thể nào nhận ra được đúng không ạ? Đấy, thế nhưng đây, cái lá mít ruột đỏ đây nó dày này, nó dày gấp đôi cái lá mít siêu sớm này. Còn cái lá mít siêu sớm này nó mỏng này. Cái lá mít ruột đỏ thì nó dày và nó vênh vênh. Còn cái lá mít siêu sớm thì nó to. Đấy, nếu mà để so sánh như thế này thì làm sao các bác nhận diện được ra là mít nào đúng không ạ? Chỉ có em bán hàng đây em nhìn thì em biết, chứ các bác mà nhiều bác ở xa vùng xôi không tiếp xúc với nhiều mít thì làm sao mà biết đâu là mít gì ạ? Cái lá mít ruột đỏ thì bao giờ lá nó cũng xanh mướt hơn. Còn lá mít siêu sớm thì nhìn lá, màu lá của nó có vẻ hơi sẫm hơn một chút, nó chỉ khác nhau một chút thế. Và thứ hai nữa là cái lá của nó, cái lá độ dày, độ mỏng, phân biệt ở độ dày, độ mỏng và độ vênh của lá. Đó. Chứ bây giờ mà các bác bảo các bác đi phân biệt ở phần cái lá này nó có cái đường này xong nó so le thì em nghĩ là phân biệt như thế thì quá là sai lầm đấy ạ. Nhưng với mít ruột đỏ thì rẻ nhất của mít ruột đỏ thì nó cây bé nhất của mít ruột đỏ bằng cây bé nhất của mít Trăng Gai, thì hai cây đặt vào nhau thì giá thành nó đang là gấp đôi. Ví dụ như là mít Trăng Gai là 28.000 hay là 30.000 thì mít ruột đỏ nó vẫn ở ngưỡng 60.000, nó không có rẻ hơn các bác nhé. Từ 3 năm nay, từ 2 đến 3 năm nay em bán cái hàng mít ruột đỏ sơ đỏ này nó đã là đắt hơn rồi, chứ nó không thể nào rẻ hơn được. Nên em chia sẻ thực tế như thế để cho các bác, để cho cả nhà cùng biết, tránh cái tình trạng là các bác mua cây ấy. Bây giờ nhiều em có một cái khách hàng ở Quảng Ninh cũng hay lấy hàng nhiều, và khách hàng bảo rằng là tôi mua cây mà cái bạn này bán cho tôi giá như này, nhưng mà tôi đem về thì tôi mua của cô nữa thì tôi lại thấy hai cái lá nó khác nhau, mà cái bạn đấy vẫn khẳng định đấy là mít ruột đỏ sơ đỏ. Thì em xin nói thật với các bác như này này, khi cái lợi nhuận mà được đưa lên cao ấy, đẩy lên đến đỉnh cao ấy, và chạm tay vào cái chạm tay vào đồng tiền ấy, thì cái lòng tham của bất cứ con người nào cũng nổi lên. Trong khi các bạn ấy chỉ bán cây ăn lời, không có vườn nhá. Các bạn không có vườn, các bạn đa phần là chạy mạng, các bạn không có vườn thực tế, không có địa chỉ cụ thể. Các bạn chỉ bán theo kiểu là bán online thôi. Thì cái việc mà các bạn đến các một cái vườn khác, các bạn mua cây, thì giữa cái giá cây này chênh lệch với giá cây kia để các bạn ấy phải đẩy giá lên thì nó là một cái điều khó khăn đối với các bạn ấy. Và lúc đấy cái suy nghĩ trong đầu nó rất là ngắn thôi. Mình bán cái cây này cho khách, mình lãi được 10.000 một cây, mà mình bán cái cây cho khách mình bán hẳn, lãi hẳn gấp đôi, hay là 20 hay 30.000 đồng một cây. Mới lại khách này người ta rồng thì chắc gì người ta bao nhiêu 3 năm nữa mới có quả. Lúc đấy gọi mình thì làm gì còn nhớ được số điện thoại, hay là còn nhớ mình là ai nữa để mà gọi. Đấy là cái suy nghĩ rất là ngắn của các bạn ấy. Nên là khi cái lòng tham nổi lên là các bạn ấy đẩy cây mít này bán thành cây mít kia.
Và điều đơn giản là nếu mà để qua mắt khách thì điều đơn giản là bấm tem. Bấm tem thì bấm tem nó chỉ có giá trị ở cái tem thôi bác ạ. Em muốn bấm tem giời ơi gì vào cái cây mít cũng được, cây gì em cũng bấm được tem. Nhưng quan trọng nó có đúng giống hay không mới là điều quan trọng nhất để cho các khách hàng của mình trồng mà nó ra được đảm bảo các bác nhé. Đấy, thế cho nên là dù các bác đi mua cây đâu cũng thế. Điều đầu tiên là mình phải tham khảo về giá thành cây. Thứ hai là mình phải được kiểm nghiệm cây, mình phải được nhìn thấy cây bằng mắt. Mình phải nhìn thấy và mình phải đúng như những gì mình đã nhìn thấy. Vì sao em phải quay những cái video cận cảnh cây? Vì sao em phải quay những cái video mà lá này với lá kia để cho khách hàng nhìn, để khách hàng phân biệt lá? Bởi đơn giản em không muốn tất cả các khách hàng, tất cả các bác mua cây trên cả nước phải mua cây này thành cây kia, và sau một thời gian tự các bác phải chặt bỏ cây đi trong tiếc nuối, vừa tiếc công tiếc sức vừa tiếc tiền của bản thân mình. Đấy là những cái chia sẻ rất chân thành, rất chân tình của em. Các bác đến trường Đại học Nông nghiệp mua cây là đã đến được những cái địa chỉ rất uy tín rồi. Điều quan trọng nhất là các bác vào được những vườn mà đảm bảo nữa thì quá là ok. Không có gì phải đắn đo suy nghĩ. Đấy là em chia sẻ như thế. Còn các bác mua ở đâu cũng là mua. Quan trọng là bây giờ ấy, ngoại trừ những cái trang mạng đang chạy quảng cáo láo ra thì rất nhiều địa chỉ vườn ở Nông nghiệp 1 Châu Quỳ Gia Lâm là những cái địa chỉ uy tín về lâu dài rồi để cho các bác có thể tham khảo và mua cây. Không nhất thiết là phải vườn em mà rất nhiều vườn cho các bác mua cây. Quan trọng là các bác vào vườn và các bác phân biệt lá được rồi thì các bác mua cây nó sẽ là yên tâm hơn. Và khi đã biết về cây thì các bác phải là tự tin hơn, rất là tự tin khi mình mua cây, đúng không ạ? Đấy là những gì em chia sẻ cho các bác ngày hôm nay đối với cái dòng mít rùa đỏ sơ đỏ Malaysia của bên em. Và hiện tại bên em mít rùa đỏ sơ đỏ Malaysia em vẫn có hàng 60, 70, 80, 120, 150 cho đến 200.000 tùy cây to nhỏ, gốc to gốc nhỏ, cây to cây nhỏ các bác nhé. Em cũng xin được kết thúc cái video của mình tại đây và rất mong được nhận được cái sự cổ vũ, nhận được cái sự chia sẻ cũng như là đồng hành của tất cả các khách hàng với cái kênh của em trong suốt cái chặng đường sắp tới nữa. Và em xin chào tất cả các bác.